Quế Hoa đe dọa Ibu, nói sẽ gọi người nhà đến gây rắc rối cho anh ta. Trên nông trại, Quế Hoa gần như trở thành nỗi ám ảnh của mọi người. Mỗi ngày cô như một cơn gió dữ, phá vỡ trật tự của cả trang trại. Ibu từng cố gắng phớt lờ cô, tập trung toàn bộ sức vào công việc và chăm sóc Azima. Nhưng Quế Hoa thì không bao giờ bỏ lỡ cơ hội để quấy rối Ibu. Cô chẳng bao giờ giúp làm nông việc, không tưới nước, không trồng cây, cũng chẳng dọn dẹp bất cứ thứ gì. Sự tồn tại của cô gần như chỉ để tiêu hao tài nguyên và gây rắc rối cho người khác. Mỗi khi Ibu đang bận rộn trong nông trại, Quế Hoa lại đứng bên cạnh la hét, khiêu khích, mỉa mai, trêu chọc, thậm chí còn cố tình cản trở công việc của anh. Tiếng la của cô vang vọng khắp khoảng trống của nông trại, khiến bầu không khí trở nên căng thẳng và ngột ngạt. Lúc đầu, Ibu vẫn cố nhẫn nhịn, thậm chí hy vọng có thể dùng cách ôn hòa để khiến Quế Hoa hiểu ra tầm quan trọng của trật tự nơi đây. Nhưng càng ngày cô càng quá quắt, cô xem nông trại như lãnh địa riêng của mình, với thái độ ngạo mạn khiến ai cũng chán ghét. Cô hành xử như thể Ibu phải phục tùng mình, phải nhường hết mọi thứ cho cô ta, trong khi bản thân thì chẳng làm được gì ra hồn. Mỗi ngày cô chỉ ăn rồi chơi, vừa ngồi vừa ra lệnh khắp nơi, thậm chí còn trắng trợn cướp lấy rau củ và nông sản mà Ibu cực khổ thu hoạch. Trong lòng, Ibu đầy tức giận và bất lực, nhưng anh vẫn phải nhẫn nhịn, bởi vì Azima đang bệnh nặng, anh không còn thời gian và sức lực để đôi co với Quế Hoa. Bệnh tình của Azima vô cùng nghiêm trọng, cô đang phải chiến đấu với căn bệnh ung thư. Mỗi đợt hóa trị đều khiến cơ thể cô kiệt quệ, sắc mặt tái nhợt, động tác chậm chạp. Mỗi ngày cô chỉ có thể nằm nghỉ trong căn lều nhỏ hoặc ngay trên tấm thảm trước cửa. Những cơn đau và sự mệt mỏi đã khiến cô không còn sức chịu đựng thêm. Thế nhưng Quế Hoa lại chẳng mảy may quan tâm. Khi thấy Azima không thể cử động, cô còn nhân cơ hội để bắt nạt cô ấy. Thậm chí trong lúc Azima yếu nhất cũng ra tay đánh, cố ý làm tổn thương cô ấy. Hành động đó không chỉ đáng phẫn nộ mà còn khiến bầu không khí trong nông trại trở nên cực kỳ căng thẳng. Ibu bận rộn trên nông trại, vừa chăm sóc Azima, vừa phải lo toan toàn bộ công việc đồng áng. Anh phải sắp xếp việc hóa trị và sinh hoạt hàng ngày cho Azima, đồng thời luôn cảnh giác trước sự khiêu khích của Quế Hoa. Cơ thể và tinh thần anh gần như kiệt quệ, nhưng anh biết chỉ cần lơ là một chút, Quế Hoa có thể sẽ làm hại đến Azima, thậm chí khiến bệnh tình của cô trở nặng hơn. Vì vậy, Ibu luôn phải giữ cảnh giác cao độ trong nông trại, vừa làm việc, vừa bảo vệ Azima, vừa chống chọi với sự quấy rối không ngừng của Quế Hoa. Mỗi khi cô ta phá công việc đồng áng, Ibu chẳng thể làm gì hơn, chỉ có thể nhẫn nhịn. Đôi khi anh phải ra tay cảnh cáo cô ta, nhưng Quế Hoa chẳng bao giờ chịu thay đổi. Ngược lại, mỗi lần bị đánh xong, cô ta càng ngạo mạn hơn và tiếp tục gây rối. Tính cách của Quế Hoa không chỉ tệ hại trong hành động, mà cả tâm lý cũng trở nên méo mó và đáng sợ. Cô luôn oán trách rằng Ibu dành hết tình thương và tài sản cho Azima mà chẳng đoái hoài gì đến cô. Cô chưa từng nghĩ rằng ở nông trại, có người phải làm việc cực khổ để kiếm sống, có người phải gánh lo cho người bệnh, còn cô thì chẳng làm gì cả, nhưng lại đòi hưởng mọi lợi ích. Quế Hoa thậm chí còn đe dọa Ibu rằng nếu còn dám đánh cô sẽ gọi người nhà tới để trả thù thay mình. Ibu cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng trong lòng anh hiểu rõ, gia đình của Quế Hoa từng đến một lần trước đó và đã đánh anh rất dã man. Nếu họ quay lại lần nữa, bệnh tình của Azima sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Ibu thở dài bất lực, anh biết mình phải cân bằng giữa việc bảo vệ Azima và đối phó với những lời đe dọa của Quế Hoa. Anh phải thật cẩn trọng. Cuộc sống hàng ngày ở nông trại hoàn toàn bị bao phủ bởi sự quấy phá và hăm dọa của Quế Hoa. Khi làm việc, Ibu luôn dõi theo nhất cử nhất động của cô ta, sợ rằng cô sẽ nhân cơ hội phá nông vụ hoặc làm hại Azima. Quế Hoa thường giật lấy dụng cụ trong tay anh hoặc phá hoại những luống cây vừa mới trồng.
khiến công sức của Ibu đổ sông đổ biển. Hành động của cô không chỉ gây tổn thất cho nông trại mà còn khiến Ibu kiệt sức cả thể xác lẫn tinh thần. Dù anh nhiều lần trừng phạt cô ta, nhưng tính ương ngạnh và thù hận của cô vẫn khiến mọi chuyện chẳng có gì thay đổi. Mỗi lần xung đột xảy ra, bầu không khí trên nông trại lại đặc quánh và ngột ngạt hơn. Cái ác của Quế Hoa không chỉ dừng lại ở hành vi quấy rối mà còn nằm sâu trong sự ích kỷ của cô. Khi thấy bệnh của Azima tốn kém nhiều tiền, cô lại ghen tị, cho rằng mọi chi phí đều nên được dùng cho bản thân mình. Đối với nỗi đau của Azima và cả sự vận hành của nông trại, cô hoàn toàn thờ ơ, lạnh lùng. Cô ta hoàn toàn không hiểu tại sao Ibu lại phải dùng tiền để chữa bệnh cho Azima và cũng không hiểu tại sao Ibu không đặt cô ta lên hàng đầu để được chăm sóc như trước kia. Trong lòng cô chỉ có một suy nghĩ, mọi lợi ích đều phải thuộc về mình và bất kỳ ai khiến cô khó chịu đều phải bị trừng phạt. Tâm lý méo mó đó khiến Quế Hoa trở nên cực kỳ nguy hiểm. Cô ta không chỉ muốn chiếm lấy tài nguyên mà còn dùng lời đe dọa và bắt nạt để kiểm soát Ibu và cả trang trại. Mỗi lần Ibu ra tay cảnh cáo, Quế Hoa lại đe dọa sẽ gọi người nhà đến trả thù. Điều đó khiến Ibu luôn phải sống trong cảnh đề phòng. Vì bệnh tình của Azima không thể chịu thêm bất kỳ cú sốc nào nữa. Trong sâu thẳm, Ibu hiểu rõ rằng mình phải kiềm chế cảm xúc và tìm cách cân bằng giữa việc bảo vệ Azima và giữ gìn trật tự của nông trại. Áp lực kéo dài ấy đã khiến anh gần như không thể thở nổi. Mỗi ngày trôi qua, như thể anh đang bước trên lưỡi dao. Dù trong hoàn cảnh đó, Azima vẫn giữ được sự hiền lành và nhẫn nại của mình. Cô không bao giờ đối đầu trực tiếp với Quế Hoa, cũng chẳng lấy ác báo ác. Dù thân thể yếu ớt, cô vẫn cố gắng giữ trật tự trong nông trại. Bệnh tật của mình không làm liên lụy đến ai. Cô hiểu rằng mình không thể thay đổi sự độc ác của Quế Hoa, nhưng ít nhất vẫn có thể giữ lấy sự trong sạch và lòng nhân hậu. Mỗi khi thấy Ibu vất vả vì mình, trái tim cô lại tràn ngập sự biết ơn và ấm áp. Giữa nỗi đau, cô vẫn tìm thấy một chút an yên trong lòng. Mỗi lần xung đột nổ ra trong nông trại, mỗi tiếng la hét, mỗi một lời đe dọa đều như tảng đá nặng nề đè lên tim của Ibu và Azima. Sự tồn tại của Quế Hoa khiến nông trại không còn yên bình. Sự độc ác và ích kỷ của cô không ngừng thách thức lòng nhân từ và trách nhiệm. Ibu phải liên tục đứng lên bảo vệ Azima, đảm bảo cô được an toàn giữa cơn đau bệnh. Người xem khi chứng kiến cảnh đó, ai cũng đau lòng cho Azima và Ibu. Bình luận tràn ngập sự phẫn nộ và thương cảm. Quế Hoa phải rời khỏi nông trại đi. Sự tồn tại của cô ta chỉ mang đến đau khổ. Azima thật tội nghiệp, đang bệnh mà vẫn phải chịu đựng sự hành hạ của Quế Hoa. Ibu thật quá khổ, vừa phải bảo vệ người mình yêu, vừa phải chịu đựng con mụ đó. Áp lực như thế ai mà chịu nổi. Mỗi dòng bình luận như một tiếng nói công bằng vang lên, đứng về phía người lương thiện và lên tiếng cho công lý. Sự độc ác và cố chấp của Quế Hoa khiến mỗi ngày ở trang trại đều tràn đầy căng thẳng và bất an. Cô ta gần như không chừa bất cứ thủ đoạn nào, từ đe dọa tinh thần đến quấy rối thể xác, từ phá hoại công việc đến khiêu khích Ibu. Mỗi hành động của Quế Hoa đều khiến Ibu kiệt sức. Anh phải luôn giữ cảnh giác, không chỉ để bảo vệ Azima mà còn để duy trì trật tự cơ bản của trang trại. Anh phải ngăn chặn hành vi ác độc của cô ta trước khi nó gây ra hậu quả nghiêm trọng hơn. Áp lực và sự căng thẳng khiến Ibu gần như không còn chỗ để thở. Anh phải vừa bảo vệ Azima, vừa quản lý công việc trang trại, vừa đối phó Quế Hoa, một thế cân bằng mong manh đến đáng sợ. Những hành động và lời đe dọa của Quế Hoa khiến cuộc sống của Ibu và Azima như đang trong bão tố. Họ phải đối mặt với sự khiêu khích và đe dọa vô lý của con mụ ấy, trong khi vẫn chịu đựng nỗi đau thể xác và áp lực tinh thần.
Mỗi lần Ibu ra tay ngăn chặn Quế Hoa là mỗi lần anh phải chiến đấu với cái ác không hồi kết. Mỗi lần Azima nhẫn nhịn là mỗi lần cô phải chịu đựng nỗi đau bệnh tật và áp lực tinh thần. Người xem khi chứng kiến cảnh ấy đều cảm phục lòng nhân hậu và dũng cảm của họ và càng thêm phẫn nộ với sự độc ác của Quế Hoa. Ai cũng mong công lý sớm được thực thi. Sự tồn tại của Quế Hoa như một cái bóng đen phủ lên mọi góc của trang trại. Sự độc ác của con mụ ấy dường như không có điểm dừng. Ibu phải không ngừng cố gắng để bảo vệ Azima, còn Azima thì vẫn giữ được sự hiền lành giữa cơn đau bệnh tật. Trong hoàn cảnh đó, mỗi ngày là một cuộc chiến, mỗi phút đều căng như dây đàn và cái ác của Quế Hoa mãi không có điểm dừng. Ty byli tu zobacz.